Thắng Chi và Minh Tuân. chào mừng tất cả khán giả quay lại với chương trình Come Out. Chị, hôm nay gặp lại chị em chỉ muốn chúc mừng. Chúc mừng cái gì vậy? Bộ phim Mẹ Tôi Là của chị á có lượt view rất là cao ở trên YouTube. Em xem bộ phim này em có thích không? Dạ thích. Nhưng mà cho hỏi thật sự nha, em coi bộ phim này mấy lần rồi? Em chắc chắn là hơn 10 lần. Vậy hả? Có những lúc mà em rảnh không có gì làm là em mở lên để em nghe luôn á. Rồi, cảm ơn em nha. Để nói đến bộ phim cũng thuộc về cộng đồng LGBT của mình. Và xin mời khách mời của ngày hôm nay. Em hứa lòng mình là em sẽ quen một người. Thứ nhất là phải đẹp hơn, cái thứ hai là phải kiểu trẻ hơn, cái thứ ba là phải hơn tất cả mọi thứ luôn. Cho nên là em một tháng sau dù em không có tình cảm với bạn đó một tí gì hết nhưng mà em vẫn quen bạn đó. Xin mời em. Em chào anh chị ạ. Dạ em tên Lan ạ, em tới từ Bình Phước ạ chị, sinh năm 97 ạ. Dạ thật ra là hôm nay em không phải là người Come Out mà Thế ai Come Out? người Come Out hôm nay là chị em song sinh với em. Chị em song sinh. À là em đi em chứ không phải là em là người Come Out hả? Dạ không, mà em là người đi đăng ký cho em gái em ạ. À trời ơi, làm bất ngờ, tôi tưởng cô đi Come Out, ai ngờ. Ủa mà khi mà em đăng ký như vậy á, thì người em song sinh của em có biết không? Lúc đầu thì không biết nhưng mà sau đó thì em có nói cho em gái em biết. Mình mời em gái của em ra đi nhá. Hai chị em song sinh. Em chào chị Chi và em chào anh Tuân ạ. Em là tên là Liễu và em sinh năm 97. Em sống ở Bình Phước và hiện tại thì em đang học ở Bình Dương ạ. Hai chị em song sinh mà ngoại hình rất là khác nhau. Thế hai chị em giới thiệu sơ lược về bản thân mình cho khán giả biết nhé. Dạ hiện tại thì hai chị em bây giờ là sinh viên hết, sinh viên năm cuối. Dạ con bé thì học trường khác em, còn nói chung là cũng gần nhau, cách khoảng 13-14 cây thôi. Chứ Bình Phước tụi em không có đại học. Nhưng mà nhà ở Bình Phước lên Bình Dương học. Dạ. Nhưng mà bọn em ở trọ hay là? Dạ tụi em đang ở chung một nhà luôn. Dạ, ở thuê trọ. Thuê nhà trọ chung đúng nhau. không? Rồi Liễu, gia đình của em á có biết về giới tính thật của em chưa? Dạ em thì em chưa come out với lại gia đình của mình là em là người của thế giới thứ ba. Nhưng mà gia đình em cũng đã nghi ngờ. Khoảng tầm 6-7 năm nay rồi ạ. Nghi ngờ nhưng mà có bao giờ nói với em không? Dạ không. Có bao giờ hỏi không? Dạ không hỏi luôn ạ. Chỉ hỏi chị của em thôi ạ. Ban đầu thì mẹ hỏi em thì em cũng giấu. Mà em nói làm sao, em giấu em nói làm sao? Em kêu là có đâu, làm gì có. Có đâu, tại vì nó màu đen gì đó đúng không? Thời đại giờ cắt tóc như vậy là bình thường, làm gì đâu mà có. Xong mẹ cũng hỏi, mẹ kêu chứ mày á, mày lớn rồi, mày 20 mấy tuổi rồi, mày phải biết cái gì đúng cái gì sai cho em chứ không cứ giấu như vậy. Mình cũng nói lại với nó, mình kêu là giờ mẹ nói như vậy đó, rồi mày tính làm sao? Thì nó kêu chứ giờ tao không có bình thường được đâu. Rồi nó ngồi nó khóc, rồi bây giờ mình không biết làm gì hết á. Rồi mấy lần sau mẹ cũng gọi điện lên, mẹ kêu em là khuyên nó này nọ, em không dám nói nữa. Đúng một lần em thấy nó khóc là không bao giờ em nói nữa. Rồi về cá nhân của Liễu, em cảm nhận được là mình là một người ở trong thế giới thứ ba từ khi nào? Lúc em còn nhỏ, em học cấp 1 thì em vẫn cắt tóc tém. Em đi học thì em cũng vẫn nghĩ là cắt tóc tém cho nó thoải mái thôi. Thì đến năm em học lớp 11 á, thì em quen thẳng một bạn nữ luôn. Nhưng mà trước đó em vẫn quen bạn trai. Là có nghĩa là cái bạn nữ đó làm em bị rung động? Dạ đúng rồi ạ. Và em bỏ thẳng. Cho chị hỏi nha, trước đó em quen bạn trai như vậy thì em có tình cảm, có cảm xúc với lại bạn trai đó không? Hay là chỉ quen để em muốn thử coi mình có phải là như vậy hay không? Dạ lúc mà em quen cái bạn trai đó thì tình cảm của em không sâu đậm như quen bạn nữ được ạ. Khi mà em phát hiện ra cá nhân của mình á, là một người ở trong cộng đồng thì cái cảm xúc của em đối với bản thân mình như thế nào? Cái cảm xúc của em là em cảm thấy hạnh phúc và thấy vui lắm. Thế á? Em không bị đấu tranh, em không bị ngờ vực à? Dạ không ạ. Em không sợ bất kỳ một thứ gì hết. Và em với bạn nữ đấy đến với nhau? Dạ hai đứa em quen nhau được gần 3 năm. Tại vì đó là bạn nữ của mối tình đầu của em luôn á. Rồi lý do vì sao hai người không thể quen nhau nữa? Trong cái thời gian thì em quen bạn ấy thì nhiều cái hay lắm anh. Tại vì bạn đó là người phụ nữ mà em quen đầu tiên và người em dẫn về nhà đầu tiên để ra mắt bố mẹ em á. Có nghĩa là khi mà em dẫn về nhà thì cái bạn nữ đó cắt tóc ngắn với lại nhìn nam tính, cho nên là bố mẹ em có cái sự ngờ vực là sao mà con gái mà để tóc ngắn như vậy. Thì chị em là người bao che cho em, bao che cho cái bạn nữ đó. Dạ em nói là bạn học của em với hai đứa luôn. Thì em kêu là nó cũng kiểu như nó thích tóc ngắn cho nó mát, nó là nó học thể thao rồi. Sao nó mát à? Sao em nói thiệu đi, đằng nào mình đâu có giấu được đâu em.
Chị nghĩ là gia đình tụi em cũng đã biết hết trơn rồi, sao mà biết được. Nhưng mà vẫn mong hy vọng con mình không phải là như vậy. Rồi em chia sẻ gì thêm về cái mối tình đấy không? Dạ thì sau khi tụi em quen nhau được khoảng tầm gần 3 năm thì Tết của năm 2017 ạ, thì có một cái sự cố là tụi em đã chia tay. Tại vì là bạn nữ bạn nói dối em. Nói dối về chuyện gì em phải em? chia tay? Bạn đi ăn nhậu với lại bạn bè bạn không nói em là em chia tay. Trời ơi chị ơi. Trời ơi, cái gì lắng nhách vậy trời. Tình yêu, cái vấn đề có những cái chuyện á, thí dụ người ta tôn trọng mình, người ta tôn trọng mình, người ta mới giấu. Cái vấn đề đi nhậu với bạn hay ăn với bạn, cái chuyện đó rất là nhỏ nhặt. Chuyện tưởng là đi ngoại tình, thí dụ như là đi ngoại tình đi, em bắt gặp được em chia tay cái chuyện đó. Cái gì vậy là em không yêu người ta sâu đậm. Rồi là bạn nữ kia cũng đồng ý chia tay với em. Bạn nữ kia lúc đầu là không đồng ý chia tay, nhưng mà em vẫn cái kiểu mà giận, nhưng mà hai đứa vẫn liên lạc với nhau và nói chuyện rất là bình thường. Khoảng tầm một tuần sau thì bạn ấy đi bar với lại một người phụ nữ khác, nhưng mà hai người đó là ôm nhau. Cho nên là em cũng không biết, tại vì lúc đấy bạn ấy ở dưới Bình Phước và em thì em học ở Bình Dương. Thì lúc đấy 11 giờ đêm có một bé nhân viên ở trong cái quán bar đó biết Facebook của em và quay clip lại á, hai người đó ôm nhau á, gửi qua Facebook cho em, và từ đó trở đi là em mất hy vọng. Cái đó em chia tay luôn thì chị đồng ý đó. Dạ chị biết sao không? Tại vì là bạn đi nhậu, thà nói là bạn đi với lại gia đình hay là sao, bạn lại nói dối là bạn đi với gia đình nhưng mà bạn đi với những người con gái khác. Nên em mới tức. Lúc đấy chị gái có góp ý gì cho cuộc tình của Liễu không? Lúc đó thì em cũng chưa biết cái chuyện đó, đến lúc hai đứa chia tay rồi nó mới kể. Em nói thiệt luôn đó chị, nó chia tay, hai đứa nó chia tay mà không nói nhau câu nào hết á. Cái con nó ngồi trên xe của con người yêu nó, con này nó đứng nó nhìn mà nó khóc xong nó ngồi trên xe nó phóng đi. Nó không để em chở, nó đi xe có một mình thôi, nó chạy từ Bình Phước nó chạy lên Bình Dương. Nó vừa đi mà mắt nó nhìn mà đến nỗi mà xe ô tô rồi mà phóng, mà nó không thèm quan tâm luôn. Nó đi nó không tích còi không gì hết, nó cứ thế nó đi thẳng, mắt nó đơ rồi nước mắt nó giàn giụa ra. Trời ơi em nhìn cái cảnh mà em xót. Em đi xe đằng sau em cứ nghĩ coi nào nó tông xe, nó tông xe theo đó phải không? Dạ, nó coi nào nó tông xe, em sợ quá, nhìn sợ lắm. Vậy là cũng đau khổ lắm chị ơi, không có phải lãng nhách đâu. Cho một tháng sau thì em quen một cô tiếp người theo mới. Dạ. Cũng nhanh không kém chị ơi. Dù Em cũng nhanh như chớp. Trời, mấy người này yêu kiểu gì kỳ cục vậy trời. Tại vì chị biết đi ra sao, tại sao mà nó có người yêu mới mà mình lại không có được. Là phải quen cho bằng. Dạ. Rồi quen người khác chặt lại cái cô này. Dạ chặt lại ngay ạ. Tụi em nói là chặt liền tay, thấy chưa? Em hứa lòng mình là em sẽ quen một người, thứ nhất là phải đẹp hơn, cái thứ hai là phải kiểu trẻ hơn, cái thứ ba là phải hơn tất cả mọi thứ luôn. Cho nên là em một tháng sau, dù em không có tình cảm với bạn đó một tí gì hết, nhưng mà em vẫn quen bạn đó. Nhưng cái người mà quen thứ hai là có tình cảm không, hay là quen nhằn mặt thôi? Mới đầu là em thả thính cái bạn ấy trên Facebook. Dạ, nhưng mà em không thích bạn. Lúc đầu là không thích. Nửa năm sau là em có tình cảm với bạn đó, và em quen bạn đã 2 năm rồi ạ. Nhưng mà cái bạn đó mà biết mà hôm nay chia sẻ gì là ta nghe ta cũng hơi buồn đó nha. Chị ơi, không cần đợi chương trình phát sóng chứ sao? Người đó có mặt ở đây. Không, chương trình tôi nói gì đi, có 2 người với một người, ở đâu ra xuất hiện một người thứ ba vậy? Rồi vậy anh mời người yêu của em ra đi. Trời ơi, có nữa hả? Rồi mời người yêu của Liễu nào. Trời ơi, gì xuất hiện 3 người vậy? Dạ, em tên là Tiên và em sinh năm 2000, em ở Đồng Nai. Nãy giờ em nghe Liễu. Dạ, em cũng có nghe rồi. Rồi sao cảm giác của em cảm giác như thế nào? Thì cái lúc mà nói chung là khi mà mình yêu một người thật sự á, thì khi mà nghe người đó nhắc về người cũ thì nói chung là cũng buồn. Mà khi mà hai anh chị kêu em ra thì em phải cố kìm cảm xúc lại, xem phải đi ra em mới... nhưng mà tại vì chương trình này mình phải nói thiệt, mình trải lòng và chị nghĩ là đó là cái kỷ niệm thôi, mình nhắc là nhưng sau đó nhưng người ta dám nói thật. Đúng. Thì cái điều đó điều đáng trân trọng. Tại vì Liễu có quyền giấu nó. Vẫn có thể nói xạo đi cũng được vậy, nhưng mà Liễu vẫn nói thiệt, nhưng mà cái điều đó mình rất là trân trọng. Nói chung là dù có buồn thì có buồn thiệt á, nhưng mà em nghĩ là thì cái đó dù gì cũng là quá khứ rồi thì mình cứ cho qua, quan trọng là ở hiện tại em đúng rồi, quan trọng ở hiện tại em và Liễu thôi. là yêu nhau như thế nào. Rồi là nửa năm sau mới tỏ tình với nhau, hay là mới quen nhau là không yêu nhưng mà vẫn tỏ tình? Dạ không yêu nhưng vẫn tỏ tình ạ. Tình yêu gì lạ? Tình yêu là lùng năm 2019 đó.
tình yêu 4.0. Ủa chị, cái này có gọi là cẩm hướng không? Không yêu mà nói yêu là cũng là cảm hường đó nha. Thời gian đầu là tình yêu cảm hường, sau tháng sau mới là tình yêu thiệt thật sự. Nhưng mà không yêu đó thì hai đứa có cái trạng thái gì gọi là tiếp xúc gần gũi nhau không? Dạ có ạ. Vẫn có được luôn. Ý á, là chị hiểu, chị chơi từng chị hiểu là muốn hỏi sâu Quyết sắc là về đối vấn với đề cá nhân kia. anh phải có cảm mà xúc sao chị với thấy điều- cặp này em cũng hỏi vấn đề đó nha. Dạ em thì- rất thích thì sao? Dạ không, tại vì một cặp mà chị, nên cái đấy nó cũng quan trọng đối với một cặp đúng không mẹ? Anh Tương rất thích khai thác những cái vấn đề ấy. Lúc đầu mà cái vấn đề mà nắm tay rồi ôm này kia thì em còn hay, chứ bây giờ thì không bao giờ luôn. Ủa sao vậy em? Sao vậy? Em cũng không biết nữa, em cứ gặp bạn là em chạy thôi. Ủa sao vậy? Sao cái sao ngồi vậy? Trời ơi, cái này là tôi nói nè. Anh cũng rối não luôn. Có nghĩa là Chắc tôi đi vô quá à, cái gì vậy trời? nhưng có gì? nghĩa là hai bọn em vẫn có nghĩa là có tình cảm với nhau, tất cả mọi thứ là muốn làm tất cả mọi thứ với nhau. Muốn như vậy là yêu rồi. Bây giờ lúc đầu là không yêu, sau đó rồi yêu, rồi xong là không yêu nữa là thương. Ủa cái gì kỳ vậy? Sao chị hỏi em? Bây giờ là thương thôi, thương là thương bạn bè hay là thương sao? Thương về tình cảm á chị. Thương lắm luôn á. Thương lắm sao gặp người ta chạy bà. Tại em cũng không biết lý do tại sao nữa, bây giờ mà bảo em nắm tay hay là bảo em hôn bạn em cái nào không được. Đâu thử coi. Dạ thôi. Không, em thấy nó ngượng kiểu gì ấy. Thử một lần xem coi còn ngượng không. Thời gian đầu có hôn bình thường không? Bình thường nhưng mà em không biết hôn. Không biết hôn hả? Không biết hôn. Ủa? Giống kiểu là bạn đó chỉ nghĩ là chạm môi là hôn rồi, chỉ là nghĩ là chạm môi là hôn. Xong nó sau á, sau em mới hỏi câu ủa sao mày hôn vậy, sao chồng hôn vậy kỳ vậy đó, xong kêu đó giờ không biết hôn, kêu vậy thôi tập dần đi để em tập cho. Xong rồi một thời gian sau cũng không biết nữa nên thôi bỏ luôn, khỏi hôn gì hết. Phí với em. Hình như chị thấy em đang liên tiếng. Dạ không, là em thích hôn lắm. Trời ơi, em thích hôn, em có bắt người ta hôn cho em ngoài vậy? Ý em là trong tình cảm á, thì cái nụ hôn là một điều mà nó vừa gần gũi mà nó không bị dung tục mà nó Nhưng không bây bị giờ là quá không thể đáng. nào thiếu nhau chưa? Trong cuộc đời chưa? Dạ. Là Hai em gặp nhau thì nói chuyện gì? Kiểu như nếu mà gặp nhau nhìn chơi vậy thôi, nó không làm gì. Nằm kế bên cũng khiều khiều vậy thôi là cho có lệ là xong. Ủa vậy hả? Này đó, nó không thích Thật hôn. hả? Thật ạ. Rồi có cái vụ kia không? Trời. Tối á, tụi em ngủ với nhau á là em giả bộ em chơi game cho đến 3-4 giờ sáng, em giả bộ em cứ coi người ta nấu ăn á, em cứ coi hết chương trình. Trời làm cho tôi là tội nghiệp bên này người ta nhiều khi người ta muốn Tiên sao? ơi, vậy là em có muốn cái chuyện đó xảy ra với lại Em cũng có đôi khi là cũng kiểu gợi ý, nhưng mà lần nào quay qua kêu ê mày làm gì đó đi. Xong nó kêu là thôi mệt lắm ngủ. Ủa? Xong rồi em cũng dập tắt luôn, em cũng vậy là ngủ. mấy năm nay là chay. Không hiểu yêu cái tình yêu này lạ lùng nha. Anh cũng không hiểu luôn. Tụi em bây giờ đang sống nhau trong tình bạn quá. Liệu Tình yêu nó mới có cái tình dục. có khi nào em bị lầm tưởng không? Tại vì cái quan điểm của em là tình yêu không đi đôi với tình dục. Tình yêu không đi đôi với tình dục. Tại Trong đầu em cũng là cái nào cũng như vậy hết á. Có nghĩa là cái người kia em rất yêu như vậy nhưng mà cũng không có cái đấy xảy ra luôn. Dạ có, nhưng mà ý là thời gian đầu, còn sau thì không bao giờ. Có cũng được, không có cũng được, nhưng không có là phải là không được. Ít nhiều thỉnh thoảng là phải có. Chứ cái gì đâu mà yêu cái gì mà yêu lạ lùng, chị chưa bao giờ thấy ai em có Anh thiệt cũng á. chưa thấy luôn. Đi đăng ký thì chị đăng ký. Rồi xong rồi có người yêu á, cua người ta lúc á đầu tiên thì không thích người ta, không yêu người ta. Rồi tới lúc bắt đầu yêu người ta rồi bắt đầu chuyển qua tình thương kết dục là không trong quan hệ luôn. Cái gì kỳ cục vậy bà? Ủa Liễu ơi, vậy em có chắc chắn là em là les không? Dạ chắc. Chắc chắn không? Hay là em bị phân vân? Có nghĩa là em không rung động với một bạn trai nào khác luôn đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Wow. Nói chung quan trọng á là mình yêu mình hạnh phúc được rồi. Còn mỗi người mỗi tính, có người thích đặt nặng vấn đề tình dục, có người không đặt nặng về vấn đề tình dục. Chị nghĩ cái chuyện đó cũng đối với chị thì chị thấy lần đầu tiên chị nghe chị bất ngờ. Nhưng chị nghĩ sau cái buổi hôm nay nói chuyện với em thì chị nghĩ là cũng sẽ có rất nhiều người như vậy. Cô chị nhận xét thế nào về Tiên? Nếu mà nói ngay từ đầu em gặp Tiên thì em không có cảm tình. Ủa sao vậy em? Tại vì anh gặp anh có cảm tình ngay tại vì rất xinh xắn á, kiểu đáng yêu. Tại con bé nó nhiều khi á, nó vô tư quá. Mình nghĩ trong đầu hai đứa này nó mà quen lâu á, dẫn về nhà mà nó vô tư như vậy á thì ba mẹ em không thích á. Mình kêu chứ nếu mà xác định lâu dài với nó thì phải trưởng thành hơn, không thể mười mấy tuổi, 18, 19 tuổi mà như thế này được. Thì con bé nó kêu là dạ em biết rồi, dạ em biết rồi. Nhưng mà trong lòng em thì đối với em á, là một đàn chị á, nó quen nhau 2 năm nay rồi. Cái tình cảm mà
sâu lắm rồi. Mình nó có khó chịu hay gì đó cũng chỉ là kiểu như là muốn tốt cho nó thôi, chứ không có ý gì là cấm cản hay là khó chịu với con bé đó. Em thương lắm. Bề ngoài thì xinh xắn đẹp đẽ, nhưng mà cái gì cũng rất là hậu đậu ạ. Thứ nhất là hậu đậu, không có biết nấu bất kỳ một món ăn gì hết, kể cả chiên trứng. Cái thứ hai nữa là giờ dây thun. Em gọi từ lúc 7 giờ thì 9 giờ mới dậy. Cái này dây thun gì Dây vậy? thun dữ vậy, cứ xài dây thun của Thái Lan này, dây thun gì mà nó giãn như vậy? Tại vì là em nhắc bạn hoài à, có lúc bạn chửi lại em luôn á. Là Chửi làm sao em? chửi là tại sao mà em suốt ngày em chửi hoài vậy. Càng chửi thì bé Tiên lại càng ngang ngược với em hơn, sẽ không làm theo ý của em nữa. Tại vì em rất là ghét ai trái ý em. Tính em rất là nghiêm khắc các bạn. Để bạn có thể trưởng thành hơn. Sau 2 năm á, em nghiêm khắc vậy là đỡ rất là nhiều rồi á. Chứ là lúc trước mà có con nít lắm luôn. Ai cũng ghét hết, đi đâu ai cũng ghét hết anh. Tiên có ăn hiếp em không? Tại vì nãy giờ kiểu em nói xong rồi Tiên không thích quay chừng mắt một cái. Dạ cái đó là không bao giờ anh. Ý là em mà không bao giờ ăn hiếp được bả. Em chỉ cần nói một cái thôi là bật lại liền. Ý là có từ một cái là bật lại liền em liền. Là kiểu nhìn bật luôn. qua bật về. Dạ, trời ơi, nhiều khi em tủi thân mà em nói bạn nói em khóc luôn. Em vừa khóc vừa nói cơ, sao mày cứ đối xử với tao như vậy? Trong khi đó là em dành tình cảm cho nó quá nhiều mà nó đáp lại em không bằng một nửa tình cảm của em dành cho nó luôn. Sao vậy? Em rất là nhạt, còn bạn rất là mặn. Nhạt thì chấm muối vô Em cho nó bảo- vừa. Em ăn nhạt không à. Cái gì có trong tay không biết Trời trân ơi, trọng thì vậy muốn chứ. khi người ta có người khác thì đừng hối hận. Vậy chứ bây giờ mà có người khác hút em nó mừng lắm luôn á. Ủa vậy hả? Ủa? Nó kêu là thiệt luôn, bây giờ con Tiên nó mà có đứa khác nó rước đi á, nó tổ chức tiệc 10 bàn, mỗi người một con heo quay luôn. Em nghe xong rồi đó chưa? Em đang khóc em đang cười. Ủa là... Không, em nói thì em nói như vậy thôi, nhưng mà em vẫn là thương bạn. Tại vì cái tình cảm của em Nói thì không bao nói giờ vậy thể hiện thôi. ra ngoài. Dạ. Em với lại bạn cũng có chia tay một lần, sau đó quay lại. Chia tay lâu không em? Dạ, trong quen nhau được 1 năm thì hai đứa em chia tay được 1 tháng quay lại. Đúng rồi, chia lên 1 tháng. Là do là bạn, lúc đấy là bạn buồn quá, bạn Tiên bạn buồn quá, bạn nhắn tin với lại người yêu cũ của bạn nói xấu với em. Nó sao? Bảo em là Không quan tâm gì hết. không quan tâm, rồi bảo em là giống kiểu như là cái thứ Phát xít. không phải, cái kiểu như là quả báo của bạn á. Em là cái thứ quả báo. Tại lúc trước là em có quen một người, em hành xác người đó dữ lắm, tệ lắm kìa. Nó rồi Nên bây giờ em nghĩ rằng là bên đây quả báo lại. dạ đúng rồi đó, xong em mới nhắn tin em mới nói vậy, xong rồi vợ của con đó vô đọc tin nhắn thấy vậy, rồi xong quay qua nhắn tin là bà này. Em chia tay lúc đấy em cũng đau cũng khóc. Bạn Tiên này là uống thuốc tự tử, thì lúc đấy là em biết bạn uống thuốc tự tử, nhưng mà em không nhắn tin hỏi và cũng không lên thăm bạn tại bệnh viện luôn. Em là khi mà chia tay, dù chia tay phải cứng rắn lên, phải sống thật là tốt. Đúng rồi. Dạ còn em á thì chỉ nghĩ là thôi mình chết đi, rồi đau khổ quá rồi không còn cái gì để lấp được hết, rồi em quyết định em uống thuốc. Rồi ba mẹ em, may là gia đình em phát hiện kịp thời á. Nói chung là trong những ngày mà em nằm viện là em lúc nào cũng quan sát, cũng theo dõi cái trang Facebook của bạn này, tại bạn này làm bất kỳ hoạt động gì cũng up lên Facebook hết. Ở gia đình em mới nhắn tin kêu bạn nó thăm em mà bạn nó không bao giờ xuống. Rồi lúc đó nói chung là đau khổ hơn nữa. Một ngày lúc mà em vẫn đang nằm viện thì em xem trên Facebook, em vô Facebook bạn đó xem á, thì thấy bạn đó là đăng những mấy cái status là kiếm người yêu mới. Rồi lúc đó là thấy bạn đó đi với một bạn khác, thì em sau khi đó là em bắt đầu là em quyết định là em không còn cảm giác nữa. Kể từ hôm đó là em cắt đứt tình cảm với bạn đó luôn. Rồi làm sao quay về với nhau? Dạ, trong cái khoảng thời gian 1 tháng mà hai đứa em chia tay nhau là em có tìm đến một bạn người yêu mới, nhưng mà em không có tình cảm với bạn đó. Thì bạn Tiên này cũng tìm đến một bạn người yêu mới, bạn Tiên này cũng chẳng có tình cảm với cái bạn đấy cơ. Thì khi mà sau 1 tháng quen nhau thì em có một hôm, đó là hôm thứ Bảy, tối thứ Bảy, thì em tính là đi Bùi Viện chơi với lại một cái bạn nữ mà ở Đà Nẵng mới vào, cũng là người của LGBT. Lúc đấy thì cái bạn mà em mới quen á, bạn lại không đi. Thì lúc đó thì em cũng không biết là bạn Tiên này lên Sài Gòn để đi chơi. Thì em đang dán màn hình điện thoại á, thì bạn Tiên này mới nhắn tin lại là anh đang ở đâu vậy. Thì em mới ngỡ ngàng, tại vì là bao nhiêu năm trời qua chẳng bao giờ có em bằng anh hết á. Thì em cũng trả lời lại là đang ở quận Tân Phú, chuẩn bị đi Bùi Viện chơi, thế có muốn đi không? Bạn Tiên đáng lý ra là lên để đi chơi với cái bạn người yêu mới, thì bỏ bạn người yêu mới luôn đi chơi với em. Thì sau khi mà đi chơi xong thì tối Không, cái đó chưa tới. Cái gì? Đi giữa đường
bạn đó tự nhiên bạn đó cầm tay em, xong em mới lúc đó tự nhiên tim em đập nhanh lắm, đập mạnh lắm. Xong em mới kêu làm cái gì vậy, kêu làm gì đâu, thế có muốn gì không? Thì có. Rồi xong rồi hôm đó em với bạn đó đi chơi. Khi mà chơi Tình xong yêu la lùng quá à. Chứ nghe mà tôi không biết hỏi cái gì luôn á. Tình yêu này kiểu Tôi bấn loạn á. Tình yêu lạ lùng quá thôi nhưng mà dễ thương. Cái kết nó cũng tươi đẹp, cũng dễ thương. sau khi đi chơi ở Bùi Viện xong thì tụi em về khách sạn tại quận 10. Rồi về khách sạn nằm là mọi người nằm nơi tiếc. Dạ không, lúc Dạ đó không. là có đó. Lúc đó là có. Lúc đầu Có rồi mới quay lại đó. Rồi, lúc đầu đâu không có đâu, xong tự Là lúc đó là coi như là mặt nồng quá mới có, mới chịu làm cái dạ chuyện đó. không, lúc đầu là em không có, là em vẫn giữ khoảng cách. Nó đi tối rồi, xong về khuya lại đói nữa. Mà trên khách sạn có cái điện thoại, xong em mới chòm tới là bạn nó nằm ở đây mà cái điện thoại nằm bên kia. Cái lúc em chòm qua tự nhiên bạn nó ôm em lại, bạn nó ôm lại, bạn nó siết chặt luôn. Xong em đẩy ra, xong bạn nó vẫn không chịu, bạn nó siết chặt rồi. Rồi xong luôn. Là giống kiểu như là một đêm đó dành cho 2 năm. Dạ đúng rồi. ôi dữ dội vậy. Vâng. Rồi sao cái đêm đó là không nữa. Dạ có nhưng mà em không cảm xúc. Và bạn nó nói với em á là cái hôm đó là cái hôm mà bạn nó đầy đủ cảm xúc nhất. Còn mấy kia là làm cho có lệ thôi. Chị ơi, vậy là cái này là thuyết âm mưu của Tiên. Tiên cố tình chia tay để mà Sao đẩy tôi cảm chưa xúc hoàn hồn với cái lạ lùng quá. của Liễu, xong rồi Liễu. Cái gì mà trễ gì, cái câu chuyện tôi thấy tôi nhức đầu quá. Rồi em thấy tội nghiệp chị gái của Liễu ghê luôn á. Tội nghiệp. Phải dính vào cặp này xong rồi Ôi em trải qua nhiều thứ lắm, nói chung là em bên cạnh nó không cứng nhắc như anh chị nghĩ đâu. Yếu đuối lắm phải không? Nó yếu đuối lắm. Đêm á nó nằm cạnh em á, cái bữa mà nó chia tay con bé nè, nó còn kêu chuyển nhà đi, tao chịu hết nổi rồi, nó lên kiếm tao chịu không nổi đâu, chuyển nhà luôn. Nên mà nó tối nó nằm bên cạnh em á, nó trùm hai cái mền kính mít lên, nó khóc đến 5 giờ sáng. Em biết mà em không nói gì hết. Nãy giờ nói chuyện mà anh quên mất là anh thắc mắc là gia đình của Tiên á, là em có come out với gia đình của Gia em đình chưa? em biết chưa? Hết Dạ, chưa? gia đình em biết hết rồi. Biết hết rồi, và phản ứng của bố mẹ bình thường hay sao em? Cái này là có thể nói là cả một quá trình của em. Là em biết bản thân của mình như vậy là từ năm lớp 7. Là lúc đó em biết là cái tuổi đó với như vậy là nó quá sớm. Nhưng mà lúc đó là em đi học ở trong trường, em thích một bạn nữ. Trước lúc đó em thích bạn nữ là em vẫn thích con trai. Cái quá trình là tiến xa nhất chỉ là nắm tay thôi. Và sau khi nắm tay đó xong là em chia tay luôn. Em thấy mình không có hợp với con trai. Rồi năm lớp 8 là em quen một người mà em nói là em hành tệ. Là em quen người đó là khi mà em đăng hình lên Face là có bạn trong lớp lấy cái hình đó đưa cho ba mẹ em xem. Xong đi về học về, mẹ kêu Tiên ra đây nói chuyện. Ba mẹ đưa tấm hình kêu giải thích đi. Rồi em lúc đầu cũng kêu đâu có gì đâu, chứ là bình thường, bạn bè bình thường thôi mà. Kêu hành động như thân mật như vậy mà kêu bình thường hả? Rồi lúc đó là em nghĩ là em hết ngụy biện được rồi. Mà cái tấm hình đấy mình làm gì mà bố mẹ lại bảo là thân mật quá? Dạ hôn. Hôn môi. Dạ hôn môi. Đó là lúc đó em nghĩ là em hết ngụy biện được rồi, cho nên là em mới bắt đầu là em nói sự thật luôn. Em kêu dạ con yêu người đó, con là les. Bố mẹ em là ngẹn lời luôn, là khóc quá trời luôn. Rồi em thấy ba mẹ kiểu vậy em cũng không có kìm được lòng nữa. Em vừa nói xong là em khóc nguyên một dàn luôn, là ba mẹ con là gia đình là cứ khóc vậy đó. Xong rồi ba mẹ em nghĩ là cái tuổi em còn nhỏ nên cứ nghĩ là em theo phong trào, hoặc có thể là bị dụ dỗ. Là là cả một tuần trời là ba mẹ em là không cho em đi học, là bắt em về quê, là tính để cho em dưới quê luôn. Nhưng mà cô em lại nghĩ là em bị bỏ bùa nữa, là dẫn em đi tới một cái ông thầy rồi lấy cho em một cái bùa. Em nhớ là cái bùa đó màu vàng, rồi sau đó là để vô nước vo lại thành viên, giống kiểu viên thuốc á, cho em uống. Lúc đó em đang bị đau đầu, kiểu bị bấn loạn tinh thần á, xong cứ kêu là cái đó là thuốc trị đau đầu đó, uống đi không sao đâu. Đó xong em cũng vô uống, nhưng mà sau đó em uống xong em giả bộ chạy đi ra ngoài xem nhả cái viên đó ra. Xong ba mẹ em thấy vậy á, cho nên là dẫn em về nhà đập em túi bụi luôn. Sau trận đòn đó là khi mà em lên lại Đồng Nai thì em mới nhận định ra một điều là ba mẹ sẽ không chấp nhận mình. Lúc đó em bỏ nhà em đi. Đi một mình? Dạ em bỏ nhà em lên Sài Gòn một mình, em tự thuê khách sạn vậy á. Em lên đó là 2 ngày và ba mẹ thấy em không về á, là nhắn tin nói kêu là thôi về đi, đừng có đi nữa, ba mẹ ở nhà lo. Xong em lúc đó em kêu con không đi nữa đâu, ba mẹ không chấp nhận, con cũng không muốn là một đứa con như con là mất ba mẹ. Mẹ em mới nhắn tin kêu thôi về đi, ba mẹ chấp nhận con rồi. Về dưới nhà thì tuy là nói chấp nhận vậy á, nhưng mà thời gian đầu là ba mẹ không, nhà em là 1 tháng trời không ai nói chuyện với ai,
không ai hỏi han gì hết em hết. Em đi học xong về em chui vô phòng em bấm điện thoại. Rồi sau 1 tháng trời thì ba mẹ nói chuyện lại với em. Liễu ơi, thì cái tình cảm của em á, em có cảm thấy hài lòng với nó, với những gì đang diễn ra? Dạ em thấy hài lòng. Còn Tiên thì sao em? Dạ em cũng thấy hài lòng. Bọn em có mong muốn Mong cái gì muốn đó điều gì để không? tốt hơn không? Dạ với bản thân em thì em mong muốn là em come out với lại gia đình của em. Vậy hôm nay em có thể nào mà nhờ chương trình em nói gia đình em đi. Dạ thông qua chương trình thì con cũng muốn gửi đến ba mẹ là con là người của thế giới thứ ba và mong ba mẹ chấp nhận con và ủng hộ cho con để con bước tiếp theo cái con đường học tập và cái nghề nghiệp của mình để con có thể báo hiếu cho cha mẹ sau này. Ước mơ cho tương lai của hai em. Ước mơ trong tương lai thì em thực sự là em muốn Việt Nam mình có luật cho hôn nhân đồng giới. Em rất là muốn luôn á. Hôn nhân đồng giới để mình đăng ký đúng Dạ, không? Đăng ký đúng kết rồi. hôn. Em rất thích, em rất muốn điều đó luôn đó, nhưng mà em nghĩ là không biết là đến bao giờ. Ủa rồi thế Tiên có mong ước gì ở người yêu của mình không? Em chỉ mong là bạn đó dành tình cảm nhiều cho em một tí. Tủi thân. Em nói, em nhìn mặt Liễu em nói đi. Không. Ôi, tủi thân Ý là- lắm hả em ha? Đừng có cho em nhìn lại khóc. Chị ơi, trời ơi, cái gì mà chị không thích nhìn người khác bị tủi thân đúng không? Em cũng giống như chị Chi ấy, em thấy người ta khóc là em cũng khóc theo. Em không biết là cảm xúc của em trong người như thế nào, nhưng mà em thấy người ta khóc là em khóc. Nhưng mà em nên dành tình cảm, nếu mình đã yêu rồi em phải nên dành tình cảm cho bạn nên tí. Tại vì chị biết sao không? Em sợ là em quan tâm bạn quá nhiều á, là bạn sẽ kiểu là sẽ chán em á. Tại vì giống người yêu cũ của tình bạn yêu á. mình đừng nghĩ, mình đừng suy nghĩ vậy Mình đâu. đâu thể nào đong đếm như vậy được em. Đâu phải ai cũng giống như ai đâu cưng. Dạ. Tại vì anh chị biết sao, tại vì người yêu cũ của bạn này á, quan tâm bạn này á, bạn này bạn chán người đó và bạn bỏ người đó. Nhưng mà Thì mình quan tâm ít thôi, chứ mình không phải là mình quan tâm nhiều, mà mình có thể quan tâm ít. Đó là khi mình hôm nay mà nghe em nói thì là Liễu có nên suy nghĩ lại. Là tình yêu mà mình không quan tâm, nhiều khi người ta cũng nghĩ là người ta nghĩ là mình không yêu người ta. Dạ. Này, cái này là chị khuyên chân thành. Tại vì chị đi trước chị yêu rất là nhiều rồi, mấy chục hết yêu không. đấy nha, hôm nay em mới biết nhá. Mấy Mối tình nè, nó lộn, nó là ai, làm gì dữ gì Minh Tương. Đó là chị khuyên chân thành. Và em cũng vậy luôn, mình đã yêu mình lớn rồi, mình cũng có sâu sắc một tí. Hai người yêu nhau mà muốn đi đến hạnh phúc thì hai người phải hiểu nhau. Cái gì ai cần cái gì, ai thiếu cái gì mình bù đắp cho người đó cái đó. Và tất cả mọi người trong cuộc sống không ai hoàn hảo hết. Mình hãy nhìn những gì tốt đẹp nhất của người yêu mình yêu để mà mình sống, và mình cảm thấy hạnh phúc với cái hạnh phúc hiện tại của mình. Rồi bây giờ thì cảm ơn hai em đến với chương trình và cảm ơn người chị rất dễ thương đã vì Liễu rất là nhiều và đã cùng đồng hành với Liễu qua rất nhiều giai đoạn. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình và xin mời mọi người cùng đón xem chương trình Come Out Bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buzz. Và đừng quên nhấn like trang fanpage Come Out Bước ra ánh sáng để có thể nhận được những thông tin trực tiếp và nhanh nhất nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.